cao, hoặc do khuyết tật ảnh hưởng đến khả năng đưa ra quyết định của mình. Một số người không thể tự quyết định về việc chăm sóc cho bản thân. Một số người cũng không thể tự lo liệu chuyện tiền bạc của họ. Phân bộ giám hộ của NCAT giải quyết những trường hợp này. Phân bộ này đưa ra quyết định về đơn xin chỉ định người giám hộ và người quản lý tài chính cho người không thể tự đưa ra quyết định. Gần một nửa đơn xin trong phân bộ giám hộ là về người bị sa sút trí tuệ và hơn 60% liên quan đến người trên 65 tuổi. Trong câu chuyện sau đây, Steffi muốn xin được cấp quyền giám hộ đối với người chị gái của mình là Lina, người bị sa sút trí tuệ. Chị cũng muốn được chỉ định làm người quản lý tài chính của chị gái để chị có thể lo liệu chuyện tài chính và pháp lý của Lina. Lina là một phụ nữ 68 tuổi, sống một mình trong một căn hộ. Lina có em gái, Steffi, người ngày càng cảm thấy lo ngại về an sinh của Lina và lo rằng bà ấy không thể tự chăm sóc cho bản thân về thể chất hoặc tinh thần, và bà ấy không thể tự lo liệu chuyện tiền bạc nữa. Trước đây, Steffi cũng đã tìm cách để được Lina cho phép thay mặt bà ấy đưa ra quyết định pháp lý và tài chính, nhưng Lina từ chối. Bà ấy nói rằng bà ấy đã tự lo liệu cho một mình trong 50 năm và bà ấy có thể tiếp tục tự lo liệu. Steffi không đồng ý, nhưng chỉ có thể làm được những gì trong khả năng của mình, trong khi chị gái dường như chỉ sống lây lất qua ngày. Trong một thời gian, Steffi cho rằng Lina bị sa sút trí tuệ, nhưng vì Lina từ chối đi khám bác sĩ, nên bà ấy không hề được các bác sĩ chẩn đoán bị sa sút trí tuệ. Steffi biết Lina cần được chăm sóc toàn thời gian, nhưng Steffi không thể làm bất cứ điều gì mà không có quyền hạn hợp pháp để đưa ra quyết định thay mặt chị mình. Cách đây vài tuần, Lina bị té ở nhà và phải nhập viện. Bác sĩ cho biết Lina đã không tự chăm sóc bản thân và bà ấy không ăn uống đầy đủ. Lina nằm viện một thời gian và sau đó được chuyển sang dịch vụ chăm sóc tạm thế để phục hồi. Lần bị té là bước ngoặt đối với Steffi, chỉ cần phải được cho phép về mặt pháp lý để thay mặt chị mình lo liệu mọi việc. Là bước đầu tiên, Steffi liên lạc với tòa tài phán về các lựa chọn của mình. NCAT giải thích rằng Steffi cần phải nộp đơn giám hộ đối với chị mình. NCAT cho biết nếu đơn này được chấp thuận và chị được chỉ định làm giám hộ của Lina, Steffi sẽ có quyền đưa ra quyết định về lối sống và cá nhân thay mặt cho Lina. Quyết định về lối sống và cá nhân bao gồm các quyết định về điều trị y tế hoặc nha khoa của Lina, nơi bà ấy sinh sống và dịch vụ bà ấy cần. Đại diện của tòa tài phán giải thích rằng để cấp án lệnh giám hộ, tòa tài phán phải chắc chắn rằng Lina không thể tự quyết định, và tình trạng khuyết tật có nghĩa là bà ấy không thể tự chăm sóc bản thân chu đáo và cần chỉ định người giám hộ đối với Lina. Đại diện tòa tài phán cũng giải thích rằng để cấp án lệnh quản lý tài chính, tòa tài phán phải đảm bảo rằng Lina không thể tự quản lý tiền bạc, cần có người khác để quản lý tiền bạc giùm bà ấy, và nên cấp án lệnh vì quyền lợi tốt nhất của Lina. Trong khuôn khổ thủ tục đơn xin quyền giám hộ và quản lý tài chính đối với Lina, Steffi phải chính thức nộp đơn lên tòa tài phán. Điều này có nghĩa là chị phải điền đơn và cung cấp các phúc trình bác sĩ về sức khỏe, thể chất và tinh thần của Lina và về khả năng đưa ra quyết định của Lina. Khi tòa tài phán nhận được đơn, trước tiên họ phải đánh giá các nguy cơ đối với Lina, đặt câu hỏi nếu không chỉ định người giám hộ thì điều gì có thể xảy ra đối với Lina? Liệu Lina có sắp bị nguy hiểm hay không? Phiên xử được tổ chức tại một địa điểm phân xử của NCAT gần nơi Lina đang cư ngụ để bà ta có thể đến dự phiên xử. Trong phiên xử, Steffi dẫn theo chồng và chị Lina. Steffi nói với 3 thành viên tòa tài phán rằng bác sĩ chẩn đoán Lina bị trầm cảm ở độ tuổi 50 và kể từ thời điểm đó, Lina hầu như chẳng bao giờ cho phép Steffi đến thăm và hiếm khi nói chuyện với chị khi chị gọi điện thoại. Steffi cho biết, cách đây khoảng 12 tháng, Lina bắt đầu gặp trở ngại nhớ giờ ăn hoặc uống thuốc. Steffi sắp xếp dịch vụ giao bữa ăn tận nhà và nhân viên chăm sóc đến thăm Lina ở nhà, nhưng Lina không cho họ vào nhà. Walter, nhân viên xã hội, và Isaiah, bác sĩ chuyên khoa về làm việc với người cao niên bị vấn đề tâm thần. Cả hai trình bày trong phiên xử rằng, theo nhận xét chuyên môn của họ, Lina bị sa sút trí tuệ. Sonia, nhân viên y tế tâm thần cộng đồng cho biết,
Cô ấy đã làm việc với Lina trong 5 năm qua và nhận thấy Lina không thể tự chăm sóc bản thân và căn nhà của mình. Sonia cho biết cô nhận thấy điều này rõ nhất trong năm qua và Lina cần phải được nhắc uống thuốc, làm bữa ăn và tắm vòi sen. Sonia nói rằng giờ đây Lina từ chối gặp cô ấy và cũng không đi khám bác sĩ địa phương. Tòa tài phán hỏi Lina liệu bà ấy cho rằng mình có cần người giúp bà ấy đưa ra quyết định về nơi bà ấy sinh sống và các khía cạnh khác của cuộc đời hay không. Lina nói với tòa tài phán rằng bà ấy muốn đi về và bà ấy không cần được giúp đỡ gì hết. Lina không thể trình bày khi về nhà bà ấy sẽ làm gì. Khi tòa tài phán hỏi Lina có muốn em gái giúp mình hay không, Lina nói chắc chắn là không. Steffi nói rằng Lina sẽ không nhờ bất kỳ người thân nào giúp. Về đơn Steffi xin quản lý chuyện tài chính của Lina, Lina nói rõ ràng với tòa tài phán rằng bà ấy không muốn có người quản lý tài chính và bà ấy có thể tự quản lý chuyện tiền bạc của mình. Lina trình bày với tòa tài phán về tài khoản tiết kiệm và kế hoạch chi tiêu của mình. Bà ấy cũng cho biết rằng bà ấy muốn mua một căn hộ mới gần tại bãi biển hơn. Tuy nhiên, khi thành viên tòa tài phán hỏi để biết thêm thông tin về dự định của bà ấy, Lina không thể giải thích về cách thức mình sẽ tìm căn hộ mới. Làm sao bà ấy biết cách mua đúng giá hay phải làm gì khi bán căn hộ hiện tại của mình. Lina cũng không thể trình bày với tòa tài phán về những người nào bà ấy sẽ tiếp xúc về các kế hoạch này và dường như không hiểu rằng nó sẽ rất khó khăn để tự mình bán căn hộ và mua căn hộ khác vì vấn đề sức khỏe của mình. Khi đưa ra quyết định về án lệnh giám hộ, tòa tài phán phải xem xét các nguy cơ đối với Lina so với quyền tự đưa ra quyết định của bà ấy. Trước khi có thể chỉ định người giám hộ riêng, tòa tài phán phải yên chí rằng người giám hộ và đối tượng sẽ có thể hợp tác với nhau và không có xung đột về quyền lợi. Người giám hộ phải sẵn sàng và có năng lực đảm nhận vai trò này. Tòa tài phán có thể chỉ định giám hộ của chính phủ để đưa ra quyết định cho người khuyết tật nếu họ không có thân nhân hoặc bạn bè, hoặc nếu việc chỉ định người giám hộ tư là không phù hợp và nhiều lý do khác. Vì các khuyết tật của bà ấy, tòa tài phán quyết định rằng Lina gặp trở ngại tự đưa ra quyết định và lo liệu một mình. Tòa tài phán quyết định rằng cần phải chỉ định người giám hộ, bởi lẽ Lina sẽ không thể để cho Steffi giúp mình, và các quyết định cần phải được đưa ra cho Lina có lẽ sẽ trái ý muốn của bà ấy, nhưng cần thiết để giữ cho bà ấy được càng an toàn và khỏe mạnh càng tốt. Tòa tài phán đã cân nhắc rằng Steffi không muốn làm người giám hộ của Lina vì chị lo ngại về ảnh hưởng của điều này đối với mối quan hệ của mình với chị gái, đặc biệt nếu chị phải đưa ra quyết định mà Lina không đồng ý. Vì không có sẵn người thích hợp nào khác, tòa tài phán chỉ định người giám hộ của chính phủ để đưa ra quyết định về nơi ăn ở của Lina và nhu cầu y tế, nha khoa và chăm sóc sức khỏe trong thời gian 12 tháng. Tòa tài phán cho Lina biết rằng bà ấy có thể kháng cáo quyết định này. Lina cho biết bà ấy sẽ suy nghĩ về điều này, nhưng bà ấy vui lòng là một người khác hơn em gái mình sẽ chăm lo an sinh của mình. Sau đó là đến lúc tòa tài phán đưa ra quyết định về vấn đề tài chính của Lina. Để đưa ra quyết định đúng đắn, tòa tài phán phải yên trí rằng Lina không thể tự lo liệu chuyện tiền bạc của mình. Có những điều cần phải được thực hiện liên quan đến tiền bạc và tài sản của bà ấy, và tốt hơn cho Lina là có người khác thực hiện những việc này. Tòa tài phán cũng phải quyết định xem liệu Steffi có phải là người thích hợp nhất cho vai trò này hay không. Nếu Steffi được chỉ định, thì tín thác viên và giám hộ New South Wales sẽ giám sát chị. Tòa tài phán cũng có thể chỉ định tín thác viên và giám hộ New South Wales quản lý tiền bạc và tài sản của Lina cho bà ấy. Tòa tài phán quyết định rằng vì tình trạng sức khỏe của Lina, bà ấy không thể tự quản lý vấn đề tài chính của mình, vì bà ấy không thể lập kế hoạch cho tương lai và đưa ra quyết định về tiền hưu của mình, và những điều này cần có người quán xuyến. Tòa tài phán cũng quyết định rằng nên cấp án lệnh quản lý tài chính vì quyền lợi tốt nhất của Lina, để bảo đảm có người quản lý tiền bạc của bà ấy. Trong phiên xử, Lina trình bày với tòa tài phán rằng bà ấy muốn em gái mình quản lý tiền bạc của bà ấy thay vì tín thác viên và giám hộ New South Wales. Vì vậy, tòa tài phán đã cấp án lệnh quản lý tài chính đối với Lina, chỉ định Steffi quản lý mọi việc của bà chị mình.
Hầu hết, người khuyết tật không thể tự đưa ra quyết định vẫn có thể xoay sở khi được thân nhân, bạn bè và cơ sở cung cấp dịch vụ giúp đỡ. Họ không cần có người giám hộ hoặc người quản lý tài chính. Nhưng nếu quý vị cảm thấy thân nhân hoặc người nào khác mà quý vị đang chăm sóc cần có người đưa ra quyết định về lối sống và các quyết định cá nhân vì họ không thể tự đưa ra quyết định, hoặc cần có người đảm nhận việc quản lý vấn đề tài chính của họ, quý vị có thể vào trang mạng www.ncat.nsw.gov.au để tìm thêm thông tin.